Tự do hòa bình không phải dễ có được, bây giờ cố gắng mà giữ. Vậy là sau 10 ngày đi xe máy từ Nghệ An vào thành phố Hồ Chí Minh, sáng 27 tháng 4, cựu binh Trần Văn Thành, 76 tuổi đã có mặt tại thành phố mang tên Bác để theo dõi trực tiếp buổi tổng duyệt diễu binh, diễu hành cấp nhà nước. Chia sẻ về lý do rong ruổi từ Nghệ An vào thành phố Hồ Chí Minh bằng xe máy, bởi vì như vậy, cụ mới có thể vào ghé vào nghĩa trang thắp hương cho những đồng đội đã hy sinh, đồng thời dọc đường đi sẽ chứng kiến đất nước thay da đổi thịt sau 50 năm ngày giải phóng. Chúc mừng cụ đã có hành trình tuyệt vời và xin chúc cụ thật nhiều